Hello, xin chào. I understand. Yeah. Hôm nay thì Justin rất là vui vì chúng ta được gặp nhau lần thứ hai Yeah. tại Pasteur Street Brewing. Pasteur Street Brewing là một cái thương hiệu mà họ làm bia thủ công. Yeah. Em có bao giờ uống bia thủ công chưa? Dạ rồi. Nhưng mà em thì là một người không có giỏi về những cái thức uống có men. Thường là em sẽ review các món ăn miền quê dân dã đúng không? Tất cả mọi món ăn thì em đều có thể review. Ừ. Ngoại trừ bia và rượu thì em cảm thấy em không Làm vậy hả? có lợi thế gì với nó hết. Ai cũng có lần đầu. Đây là lần đầu tiên mà Bar Stories làm một cái tập về bia. Dạ. Thấy cái gì đây không? Chắc là để bia đó. Đúng rồi, đây là cái set mà mình có thể order 6 cái loại bia thủ công để mà mình uống thử, nó gọi là a tasting set. Ly nhỏ thôi, ly nhỏ cỡ như thế này. Ok, lát nữa anh sẽ cho em thử 6 loại. Pasteur Street họ là nhà làm bia thủ công đầu tiên ở Việt Nam. Tại vì hồi xưa Việt Nam mình là chưa có ai làm bia thủ công uống theo kiểu mà để bán có cái tap room như thế này hết. Dạ. Từ năm 2014 thì họ mới quyết định là họ làm bia thủ công, có cái nhà máy ở Hóc Môn. Và họ làm một cái hương vị mà rất quen thuộc với người Việt, đó là hoa lài. Còn bây giờ anh sẽ pick 6 loại bất kỳ cho em nha. Dạ. Bây giờ em cứ lựa chọn bất kỳ nha, em mỗi cái em thử và em sẽ nói cho anh nghe là cái ly đó em cảm nhận thấy hương vị gì. 6 ly này chắc là em sẽ thử trước ly màu nâu này. Để lấy ra. Em cảm giác nó hơi có mùi cháy cháy trong này. Đây là Cyclo Stout, là nó có vị sô-cô-la của Maru. Dạ. Đó là tại sao mà nó có cái vị đắng của hạt cacao. Nồng độ của nó là 13 độ. Là nó gấp 3 lần bia bình thường á. Đúng rồi. Mình sẽ thử cái tiếp theo là màu đỏ đặc biệt này đi. Ok. Nó có vị hơi chua chua nữa. Em nghĩ nó là thanh long ruột đỏ. Em lại thích cái vị này. Nhưng mà mình uống vào mình chỉ có nghe mùi thoang thoảng của thanh long, còn vị thì mình không nhận ra. Đúng đây rồi. là vị thanh long. Chính xác là Dragon Fruit. Dạ. Yes. Tiếp theo cái này. Nó cũng có hơi cái vị ngọt nhẹ, vẫn có vị hơi thanh thanh của trái cây, hơi chua thôi chứ không chua như hồi nãy. Em có bao giờ ăn tiêu Phú Quốc không? Dạ rồi. Em không nghĩ đây là tiêu ở trong đây luôn á. Tiêu, gừng. Tiêu Phú Quốc và gừng. Mình sẽ thử cái này nha. Cái này dễ nè. Ê, em thử là em đã biết ngay là gì rồi, chanh dây. Đúng rồi. Mùi chanh dây rất đặc biệt, đặc trưng. Ba chanh dây thì không thể nào mà giấu được. Cái vị chanh dây cũng nổi bật ở trong này luôn. Nhưng mà nó bao nhiêu độ vậy? 4 độ mấy á. Em nghĩ cái này sẽ phù hợp với lại những người mà không biết uống bia. Đúng rồi. Mình còn 2 ly nữa thôi. Đúng rồi. Nãy giờ em đoán đúng được có 2 cái thì đúng không anh? 2 trên 4 là được 50% rồi. Cái này rất là hay luôn. Ui thơm quá. Ê, mùi rất là quen. Rất là quen thuộc với người Việt Nam của mình. Mùi hoa. Chính xác. Hoa gì? Hoa lại. Đúng rồi, chính xác. Đây. Rất là thơm đúng không? Đúng rồi. Dạ có đồ ăn, chúng ta có đồ ăn nhắm. Vì cái mùi của nó kết hợp với lại mùi men á. Làm cho mình bị phân tâm. Sau đây thì em xin gửi món ăn nhẹ cho mình trước ha. Anh sẽ thử cái đó với em. Thói quen của em là mỗi lần ăn hoặc là uống cái gì đó em sẽ đưa lên mũi.
Đúng rồi. Ngửi trước. Sao? Cái vị của cái này khá là hăng và đắng. Vỏ cam. Wow. Pale. Bây giờ thì em thấy sau 6 cái em thích cái nào nhất? Em nghĩ em sẽ thích cái sô cô la Maru Một sô cô la Maru với lại cái Stout. cái chanh dây cũng là một cái em thích. Rồi, mời em. Em học kỹ sư. Dạ, em học 5 năm, 4 năm rưỡi. Vậy em có nghĩ là em là một người rất giỏi về công nghệ không? Giỏi thì em sẽ không dám nhận nữa, nhưng mà nếu mà gọi là đam mê hoặc là thích thú về công nghệ thì chắc chắn là có. Cái ngành học của em chính xác tên gọi là gì? Kỹ thuật công trình. Kỹ thuật công Hoặc trình. có một cái tên khác là kỹ sư xây dựng dân dụng và công nghiệp. Nhưng mà em không có theo nghề. Có theo được 2 năm hơn á. Việc đầu tiên mà em làm á là về tư vấn thiết kế, có nghĩa là em giải thích cho người ta biết những cái kiến trúc này phải thiết kế ra sao mới đẹp, chọn lựa kết cấu ra sao. Xong rồi có một công việc nữa là làm về kỹ sư kết cấu, là em ngồi trong văn phòng cũng có luôn. Em vẽ bản vẽ, lập dự toán. Bây giờ chắc là vẫn được nhưng mà cần phải vài ngày để mà mình làm quen lại, tại vì nhiều khi lâu rồi mình không sử dụng thì mình đã bị cứng tay rồi, mình không có còn nhanh như xưa nữa. Anh có đọc về em là em nói là em vì em mê làm kiến trúc sư cho nên là em đăng ký vô học kỹ sư. Ủa, hai cái đó không liên quan. Không anh ơi, anh tưởng tượng là một đứa mà năm lớp 10, lớp 11, 12 dưới quê á, mà cái thời của em là 2007, 2008 là không có internet đâu, mà mình ở vùng sâu vùng xa nữa, thì mình cứ nhìn lên những cái tờ lịch cho trong nhà, thấy những cái nhà biệt thự rất là đẹp và mình mơ ước một ngày mình có thể vẽ thiết kế lên những cái căn nhà đó. Mình nghĩ là mình thích kiến trúc và mình cũng có kỹ năng vẽ cũng khá tốt nữa. Nhưng rồi học kiến trúc thì bắt buộc là phải thi vẽ, mà thi vẽ thì phải luyện vẽ mới thi được. Mà ở đó là vùng sâu vùng xa, nguyên một cái huyện không kiếm được một người dạy vẽ nào. Nếu muốn học vẽ để mà thi kiến trúc thì phải đi lên thành phố, mà lúc đó nhà mình cũng sẽ không có điều kiện để cho mình đi lên thành phố học hoặc là đi ôn. Nên mình cũng hỏi thầy cô, hỏi những người lớn. Thì thầy cô và người lớn thật sự cũng chưa hiểu nhiều về sự khác nhau giữa xây dựng và kiến trúc. Người ta cũng nghĩ là xây dựng và kiến trúc chắc là sẽ gần như nhau. Có thể học xây dựng sau này có thể làm kiến trúc được, hoặc học kiến trúc cũng có thể đi làm xây dựng được. Và thầy cô kêu thôi là em cứ thử thi xây dựng đi, rồi sau này muốn thích kiến trúc thì học thêm. Đó, cái câu đó mới đáng sợ. Và mình nghĩ là mình thi khối A đi, toán lý hóa thì xây dựng. Nhưng khi mà đi học tới năm 2, năm 3 mới biết là hai ngành này nó liên quan đến nhau nhưng mà nó sẽ song song với nhau vậy này. Yes. Để mà làm được kiến trúc sư bắt buộc phải học và luyện rất là dài về nhiều cái môn học khác, ngành học một cái khác biệt hoàn toàn. Và kể bản chất công việc cũng khác. Kỹ sư xây dựng nó sẽ nghiêng về kỹ thuật hơn. Đúng. Nó nghiêng về những cái tiêu chuẩn hơn. Kiến trúc thì sẽ nghiêng về thẩm mỹ hơn và nó sáng tạo hơn. Sáng tạo hơn. Dạ đúng rồi. Vậy thì em thấy em là một người nghiêng về kỹ thuật hơn hay là nghiêng về sáng tạo? Hồi xưa thì em nghĩ em là một người sáng tạo, nhưng mà sau khi mà học xây dựng 5 năm thì nhờ cái ngành xây dựng nó giúp cho em được cái nền tảng kỹ thuật. Đúng rồi. Và em cảm giác là em cũng cảm ơn cái công việc xây dựng nó đã giúp cho em trở thành một người mà có lý trí hơn và cái suy nghĩ nó logic hơn. Có phải là vì vậy mà bây giờ Facebook là có những cái post là được post từ New York anh không hiểu. Bởi vì anh là một người bình thường, anh lên tìm hiểu giống như bao bạn khác follow cái fanpage của em hay là Facebook của em. Thì với một cái tư duy của một người đi tìm thông tin, họ sẽ đọc tất cả những thông tin nào mà hiển thị trên cái page đó. Em đồng ý, cái đó là lỗi của em. Và anh thấy em chịu nấu bánh chưng ở New York thì anh tự động suy ra một cái điều là có khi nào chàng trai này có gia đình ở Mỹ và phải về Mỹ ăn Tết không? Dạ không, thường em sẽ check in tại khoai lang thang, mà em lại thi thoảng em thay đổi địa chỉ của bay khoai lang thang từ Việt Nam sang Mỹ hoặc là sang Thái Lan gì đó. Vì thường á mình quản lý một cái trang á, nó sẽ có những cái công cụ, những tính năng mới nhưng mà chỉ phát hành ở một số quốc gia nhất định. Nên em muốn thử để kiểm tra xem cái tính năng đó ra sao và nó có thú vị hay gì không. Đó là một cái tính rất là kỹ thuật của một người Facebooker hay là một content creator. Mặc dù trong vỏ bọc của một chàng trai ngọt ngào, thư sinh, thích sáng tạo, thích làm những thứ với mơ ước, nhưng bên trong là ghê gớm lắm, rất kỹ thuật, rất là đam mê công nghệ. Đam mê công nghệ. Dạ, đam mê công nghệ từ hồi học đại học. Lúc đó thì nhà cũng không có nhiều tiền đâu. Mình dưới quê lên học mà mê công nghệ, tưởng tượng công nghệ là một trong những thứ mà tốn rất nhiều tiền, và thường những người nhà giàu hoặc là đi làm rồi có tiền rồi thì mới dám mê. Nên mình mê và mình coi, mình nghiên cứu về mọi thứ công nghệ. Trong lòng mình sẽ có một cái khao khát là mình mua được cái đó. Đó là lý do mà giúp cho em có động lực để đi làm thêm. Có một cái bài báo mà em trả lời là bởi vì em bị lừa tiền năm 18 tuổi cho nên em quyết định học cách kiếm tiền. Dạ đúng.
em phải cảm ơn cái bạn đó luôn. Đôi khi để mà mình dám bước sang một cái gì đó khác hoặc là làm một cái điều gì đó mà mình chưa bao giờ dám thì mình cần phải có một cái áp lực. Vậy anh đặt lại một câu hỏi khác. Giả sử nếu không có cái người bạn lừa tiền đó thì em có học cách kiếm tiền không? Em nghĩ cũng sẽ có, nhưng mà có thể nó trễ hơn và nó không quyết liệt bằng lúc đó. Nó cũng có thể là nó dẫn mình đi tới một cái hướng khác chứ không phải là mình như bây giờ. Vậy có nghĩa là bây giờ nó bị theo cái hướng mà em không kiểm soát được. Không, em nghĩ cuộc đời nó sẽ rất là hay ở chỗ là mình sẽ không biết trước được cái gì sắp tới. Và những gì mà nó xảy ra với mình trong quá khứ là nó sẽ tạo thành mình ngày hôm nay. Đó là cái mà em cảm thấy là em sẽ không có phải nuối tiếc hoặc là chối bỏ trong quá khứ. Tại vì những cái điều đó nó sẽ giúp cho mình hoàn thiện hơn. Kể cả thất bại, kể cả thành công, đều cho mình những bài học và kinh nghiệm để mà mình trở thành mình ngày hôm nay. Nhưng mà kiếm tiền bao nhiêu là đủ? Em nghĩ là quan trọng là mình cảm thấy hạnh phúc và lo được cho những người xung quanh mình, người thân của mình. Vậy em có thấy là em đã kiếm tiền đủ chưa? Em nghĩ là bây giờ thì em cũng đã lo được cho những người xung quanh mình rồi. Đủ chưa? Nhưng mà em nghĩ là em sẽ cố gắng nhiều hơn. Là chưa đủ. Tại vì con người mà, đúng không anh? Mình phải tiến lên về phía trước và mình phải kiếm càng ngày càng nhiều hơn nếu có thể. Wow. Nghe tham vọng. Nghe là thấy rất tham vọng. Cỡ nào thì mình cũng nên có một cái điểm dừng và nên có một cái sự hài lòng vừa phải để mà mình còn có thời gian để mình tận hưởng những điều khác nữa. Tại vì nếu mà mình cứ tập trung vào kiếm tiền, làm việc thì mình sẽ mất đi thời gian dành cho những cái điều tốt đẹp. Em xây dựng một cái hình ảnh là mọi người biết em là một chàng trai chuyên kể lại hành trình. Dạ. Và kể lại với một cái niềm hân hoan. Nhưng anh nhìn thấy đằng sau cái niềm hân hoan đó có một bộ máy rất chặt chẽ, có một tư duy rất lý trí và rất kỹ thuật. Cái đó là cái mọi người không nhìn thấy ở em, hoặc là số đông không nhìn thấy, có đúng không? Dạ đúng, tại vì như hồi nãy em có chia sẻ là nhờ cái việc học ở trường Tôn Đức Thắng nè, nhờ việc học kỹ sư xây dựng và làm việc trong môi trường kỹ thuật nè, nó giúp cho mình có một cái tính kỹ càng. Okay. Công việc xây dựng bắt buộc mình phải tuân theo những tiêu chuẩn, không được làm sai, hoặc là không được sáng tạo vượt quá giới hạn. 5-7 năm đó nó ăn sâu vào con người mình. Và bây giờ mình làm bất cứ việc gì mình đều suy nghĩ bằng lý trí trước. Ai cũng nghĩ là làm blogger, làm youtuber, content creator, một vốn 4 lời. Cũng thì em hẳn. nghĩ sao? Số lượng người mà bây giờ đang làm những cái nội dung số tự sáng tạo nhiều vậy không? Thì rất nhiều, thậm chí có thể nói là vài trăm ngàn người. Vài trăm ngàn người. Em thấy nhiều lắm. Và họ kiếm tiền được dựa trên cái công việc đó. Không. Và số lượng người mà có thể sống được và ổn định và kiếm được nhiều tiền từ công việc đó em nghĩ chắc là đến vài trăm người. Tất cả nó sẽ dựa vào rất nhiều yếu tố. Bạn có hợp với ngành đó hay không, bạn có đủ kỹ năng, bạn có đủ kiên nhẫn cố gắng, và bạn có thật sự may mắn hay không nữa. Sau bao nhiêu năm thì em nghĩ là mình đã đủ may mắn để mình tập trung hẳn vào công việc này? Từ lúc em làm những clip đầu tiên là em đã có kế hoạch rồi. Lúc đó em vẫn chưa nghỉ việc ở công ty cũ đó nha. Nhiều người hay kêu là bỏ việc để đi làm chạy theo đam mê, nhưng mà thật sự em cũng là một đứa khá nhát gan, vì em có nói là em sống cũng hay là suy nghĩ tính toán kế hoạch trước khi mình làm một việc gì lớn. Chuyển sang một ngành mới thì mình nên có cái sự suy nghĩ xem mình có thực sự bỏ hết tất cả để mình chạy theo, mà mình mù quáng mình không biết gì hay không. Hồi xưa em có một cái câu mà em rất là thích là nếu mà bạn muốn chạy theo đam mê á thì hãy chạy theo bằng 50% lý trí và 50% sự mù quáng. Đó là cái câu em rất thích, nên luôn em sẽ luôn đặt cái lý trí của mình vào một xíu để mình biết xem mình làm cái đó thì mình có thật sự mình hợp hay không. Cho nên lúc đó em chưa nghỉ việc liền mà em làm thử trước. Thứ Bảy, Chủ nhật cuối tuần có thời gian rảnh bắt đầu làm vlog thử, đăng 2-3 clip, các thấy phản hồi của mọi người chê có, khen có. Rồi bạn bè góp ý thẳng thắn cũng có kêu mày làm gì kỳ lắm. Mày làm gì kỳ lắm hả? Làm gì mà kỳ? Tại vì clip nó dở lắm anh ơi, bây giờ em vẫn để lại. Hôm nào anh lên xem đi. Dở một cách. Clip nào? Em đi quay ở trong Thảo Cầm Viên, sở thú Sài Gòn á. Em đi travel ở trong Thảo Cầm Viên. Trong sở thú. Chào mọi người, hôm nay đã đến tham quan Thảo Cầm Viên. Hai vợ chồng gấu. Con công. Trong khi con trống nó là đẹp như vậy thì cái con mái nó như con gà vậy. Hey! Thấy con lạc đà đây có vẻ hơi ốm yếu mà con này mà người ta leo lên cưỡi chắc là nó sẽ xỉu ngay lập tức. Em nói chuyện với mấy con vật anh, xong vậy rồi luôn hả? Em giao lưu với mấy con vật, con gấu, con heo, con ngựa đồ. Em không thể tưởng tượng đó là một ý tưởng hay. Em đó không phải là một ý tưởng tồi, đồng ý không? Với lại lúc đó mình cũng không có nhiều thời gian và không có nhiều tiền để đi xa. Bây giờ nếu mà em làm lại clip đó, em vẫn làm lại nói chuyện với các con vật ở Thảo Cầm Viên, đó là một cái topic vô cùng thú vị, nhưng cách thực hành phải hoàn toàn khác. Dạ.
Không, bây giờ là có nhãn hàng rồi. Không, thường ở trên YouTube em rất ít khi có sự tham gia của nhãn hàng. Thật sự em cũng có quảng cáo ở trên Facebook, nhưng mà trên YouTube thì mình hạn chế, không biết Vậy nữa. chứ tiền đâu ra làm em? Thì mình có kiếm được tiền từ YouTube nè. Uống ly đi rồi anh nói. Anh sẽ hỏi là vấn đề thương mại. Như em nói là em không muốn cái sự can thiệp của nhãn hàng quá nhiều vào những sản Dạ. phẩm YouTube. Thế còn Facebook thì sao? Thoáng hơn. Tại vì trong đó thì mình có thể chia sẻ được nhiều thứ xung quanh cuộc sống của mình, chứ không chỉ mỗi những cái clip về du lịch và ẩm thực. Cho nên vẫn có. Em nghĩ là khán giả vẫn nhận ra thôi. Và khán giả, em rất là may mắn vì khán giả cũng ủng hộ và không có ghét mình vì những cái bài đó. Vì những cái bài mà có nhãn hàng. Tại sao lại ghét mình vì những bài là có nhãn hàng? Em nghĩ là người ta sẽ theo dõi mình vì một lý do nào đó, vì mình có thể mang cho người ta những thông tin về du lịch, về ẩm thực, hoặc là những điều mà người ta cảm thấy thú vị. Còn việc quảng cáo thì đôi khi có thể sẽ gây cảm giác không thú vị bằng. Có Nên cách có nào thể người ta sẽ không thích. Có cách nào mà mình vẫn có nhãn hàng ở trong một cái sản phẩm và nó không bị quảng cáo không? Thường thì em sẽ không nhận những cái sản phẩm mà nó không có ích, hoặc là nó tiêu không- cực, hoặc ok. là nó không hợp với mình. Mình cảm giác mình không thích, có nghĩa là những người xem mình chắc họ cũng sẽ không thích, nên mình Đúng sẽ rồi, không nhận. đó là điều đầu tiên. Anh Dạ. cũng vậy, hy vọng là creator nào cũng vậy. Mình cũng phải hơi cứng rắn một xíu. Nhãn dạ. hàng thì đôi khi họ sẽ mong muốn được nhiều thông tin hơn, thì mình cũng phải cố gắng cân bằng giữa hai cái, làm sao để mà vẫn đưa được cái thông tin tích cực đến, nhưng mà không bị quá thương mại, không bị quá tiêu cực, không bị quá khó chịu khi đọc phải. Đúng rồi. Dạ, đó là điều mà em nghĩ là em cố gắng. Nhưng thật sự cũng khó lắm anh ơi. Đôi khi mình lỡ ký hợp đồng rồi, cũng biết phải làm sao. Dolly. Dustin đã đọc những cái bài của bạn về việc là bạn chia sẻ là làm âm nhạc MV nó giống như là một cái món quà dành cho khán giả. Dạ, và đó là món quà dành cho em luôn. Nhưng mà những món quà của bạn rất chỉnh chu. Trong tương lai bạn có nghĩ là bạn sẽ phát triển cái công việc làm một ca sĩ chuyên nghiệp hay không? Em thì em nghĩ em không hợp với việc làm ca sĩ đâu. Vậy hả? Em nghĩ em sẽ làm những cái bài hát đó giống như là một cái sở thích của cá nhân mình, và mình làm vì mình thích, và mình làm vì mình có cơ hội làm. Về âm nhạc là một mảng rất là có lợi nhuận. Dạ. Công nhận không? Thế Dạ, em đúng. làm âm nhạc có lợi nhuận hơn là làm nội dung content creator. Em thì em chưa có hoạt động trong mảng âm nhạc nên em cũng không biết là. Thế thì sẽ có- sau 2 bài hát của em chẳng hạn, em có được mời đi diễn rồi em đã phải cân nhắc nó như thế nào? Em từ chối hết chứ, tại vì em nghĩ là em không phù hợp và em chưa phải lúc để mà mình xuất hiện như vậy. Ví dụ Từ thi chối thoảng thì có- sau này mình có những cái lời mời hợp lý và mình cảm thấy mình phù hợp với cái không gian đó thì mình sẽ tới mình tham dự. Với lại bây giờ mình cũng cảm giác là mình nên tập trung vào cái công việc du lịch và ẩm thực, và xem âm nhạc đó là một đam mê, một cái sở thích hơn là công việc, thì nó sẽ phù hợp hơn. Lỡ rồi khán giả thích em hát quá rồi sao? Họ muốn em là hãy ra nữa đi. Xong rồi họ sẽ đẩy em tới chuyện là hãy ra album đi, hãy bán vé đi diễn đi. Thì em nghĩ đó là một cái duyên thôi. Và giống như cái việc hồi xưa mà em đi học xây dựng thì em cũng đâu bao giờ nghĩ là em làm vlog như bây giờ đâu. Cho nên chuyện tương lai thì mình cứ để nó tự nhiên xảy ra, và mình tùy theo cảm xúc của mình nữa. Ok. Mình cảm thấy là mình có muốn làm việc đó tới mức độ như thế nào. Em xin giới thiệu món tiếp theo của quán Buster mình. Thì đây là món có tên gọi là sausage platter. Món này sẽ dùng chung với lại mù tạt hạt. Mời em. Nĩa. Yeah. Mình sang cái này trước ha. Ok. Rất là ngon. Em thấy cái lớp vỏ bên ngoài ghê, giòn, Ừ. mà vẫn còn hơi xíu da nhẹ. Và anh nghĩ là đồ ăn thì nhiều, mà mình hai đứa mình ăn thì không hết, Dạ. phải có thêm bạn chứ đúng không? Vậy thì chúng ta sẽ xem là hôm nay là ai sẽ xuất hiện ở đây. Hello Giang ơi, welcome to Bar Story. Xin chào Giang. Chào Dustin. Đã lâu lắm rồi mới gặp lại. Chào Khoai. Tôi xin rất cảm ơn hai bạn vì đã đến với Bar Story. Ấn tượng của Dustin về hai bạn có một cái điểm chung, đó là các bạn làm nội dung tử tế. Em cũng không biết mình có thể phân định được rõ ràng tử tế hay là không, mà quan trọng là mình đang làm những nội dung mình thích. Em nghĩ là mỗi người nhận định cái từ tử tế một cách khác nhau, vì thế giới quan của tất cả chúng ta đều khác nhau. Thế nhưng đối với cá nhân em làm những cái nội dung mà cháu em ở nhà xem được.
Em nghĩ rằng cháu em ở nhà đang xem em và cái điều đó tốt cho nó. Có lẽ cái sự tử tế nó đến từ đó, tức là mình quan tâm đến những người gần nhất với mình trước. Nếu mà cháu mình xem được thì tất cả những người khác đều xem được. Việc Khoa nghĩ tử tế có nghĩa là sẽ cân nhắc và bỏ nhiều thời gian và công sức để đầu tư vào nội dung một cách nghiêm túc. Như vậy cũng đúng. Bởi vì đôi khi sẽ có những kênh họ nội dung và khán giả của họ là người lớn đó, thì có thể nó sẽ không phù hợp với trẻ em, nhưng những nội dung đó mình cũng có thể gọi là tử tế vì họ có chăm chút và họ có đầu tư và họ có suy nghĩ kỹ càng trước khi đăng một cái gì đó lên mạng xã hội. Ý mà em nói khi mà em nói rằng cháu em có thể xem được nội dung của em, nó không hẳn là nghĩa đen như vậy. Tại vì rất là nhiều video của em cháu em không thể xem được. Tại vì nó nói về chuyện người lớn, chuyện tình yêu, chuyện phụ nữ. Tại sao chuyện tình yêu con nít không được nghe? Tại sao chuyện phụ nữ con nít lại không được nghe? Anh muốn hỏi. Vì cháu em, một đứa trẻ 11 tuổi không có vấn đề, không cần phải xem video triệt lông cho phụ nữ chẳng hạn. Vậy nó không hề liên quan gì đến cái video đó. Thế nhưng mà nó vẫn xem. Tại vì đó là cháu em và tại vì nó thương em và nó muốn xem những cái nội dung đó. Thế thì khi một đứa trẻ không chỉ là 11 tuổi, 15 tuổi, 25 tuổi vẫn là một đứa trẻ, tất cả những đứa trẻ ấy khi mà xem video của mình có trở thành một người tử tế hay không, thì cái đó là cái mà em nghĩ, cái hướng mà em nghĩ về sự tử tế, chứ không hẳn là em làm video dành cho đứa cháu 11 tuổi của em. Nội dung có thể dành cho đối tượng khác, nhưng những người trẻ họ xem họ vẫn không bị lệch lạc, họ vẫn có được cái tích cực để họ nhận vào. Là đúng. Có nước rồi các bạn. Yes. Cảm ơn em. Cheers. Healthy and balanced. Ê, nước chanh thật là ngon luôn á. Đúng kiểu em thích là phải đậm chua như vậy. Đúng rồi. Thế thì tại sao anh mới nói là cả hai bạn trước khi làm những cái nội dung mà để bấm một cái nút upload là lên một cái video rất dễ cho hàng trăm ngàn người xem, hàng triệu người xem, mà các bạn phải suy nghĩ rất là nhiều, đầu tư về chất xám rất là nhiều. Đó mới là lý do mà Dustin thấy hai bạn có cái cách làm tử tế. Nhưng không phải ai cũng vậy. Em không nghĩ là em ở trong một cái vị trí để có thể đánh giá nội dung của người khác. Đối với em thì mình chỉ có thể kiểm soát được những cái nội dung mà mình đưa ra. Và cũng không phải là tất cả những điều mình nói đều sẽ đúng. Bao nhiêu năm mình làm nội dung sẽ có những cái điều mình nói sai. Đúng rồi. Anh Cũng sẽ có những điều mà ngày hôm nay mình thấy cái video của 1-2 năm trước không còn là mình nữa. Những điều mình nói ra mà vài năm sau mình lại nói khác đi. Khoa nghĩ con người ai cũng vậy. Khi mà lớn dần, suy nghĩ, cái định hướng, cái tư duy của mình cũng sẽ khác dần. Em là một người làm nội dung trên YouTube và may mắn làm sao được mọi người đón nhận và có một cái con số rất là nhiều người mong muốn có. Bởi vậy cho nên khi mà em đặt bản thân em ở một gọi là cuộc chơi YouTube đối với bạn bè trong toàn khu vực, thì mình có một cái trách nhiệm và mình có một cái đặc quyền là mình làm cho cái tên Việt Nam của mình nó có một cái ý nghĩa gì đó. Tại vì Việt Nam mình chưa bao giờ xuất hiện ở trên bản đồ YouTube cho đến thời gian gần đây. Mình chưa có làm được gì nhiều so sánh với bạn bè quốc tế ở trong một cái cuộc chơi gọi là YouTube nói riêng và digital content, tức là nội dung số nói chung. Là một con người đang làm cái việc đó thì mình có một cái trách nhiệm và một cái đặc quyền, một cái khả năng có thể làm cho cái chuyện đó xảy ra. Em muốn Việt Nam có một cái nghĩa gì đó khi mà người ta nói đến nhà sáng tạo Việt Nam. Về chữ tử tế, Dustin cũng đã từng đọc một cái bài post của Khoai rất lâu rồi. Đầu tiên là xuất phát từ Khoai, một số vấn đề liên quan tới trẻ em, nhưng mà lúc đó thì YouTube họ vẫn chưa có cái điều luật rõ ràng. Khoảng 2 tháng sau đó thì cái điều luật đó mới được ban hành. Và trước đó thì những cái nội dung về trẻ em không được đề xuất, không được xuất hiện ở trang chủ, không được xuất hiện ở nội dung đề xuất, có nghĩa là sẽ không có thêm người xem mới nếu người đó không trực tiếp nhấp vào link để xem. Thì lúc đó mình bị một vấn đề là mình không được sự giải đáp rõ ràng vì sao nó lại biến mất, vì sao nó lại bị hạn chế đề xuất mà không có đúng vào một cái vi phạm rõ ràng vào một cái điều luật nào hết. Thì sau này khoảng tầm 2 tháng sau thì điều luật nó mới được ban hành. COPPA. Thì lúc đó thì mình biết thấy rõ ràng, tại vì lúc đó thì hình như là chỉ có mỗi mình em bị đầu tiên, và vấn đề là vì mình quá tâm huyết về cái nội dung đó. Cái nội dung đó là vì mình làm vì trẻ em. Khoa có nói một câu là xin hãy tắt kiếm tiền clip đó của tôi đi và hãy gán cho nó là 18 cộng để giới hạn độ tuổi người xem, vì cái clip đó không bị đáng để tắt đề xuất hoàn toàn.
Em không biết anh Dustin đã xem clip đó chưa? Anh xem rồi. Vì em nghĩ clip đó thật sự nó dành cho người lớn Đúng. và nó đang mang lại quyền lợi cho trẻ em. Giang cũng có follow cái việc đó và Giang cũng có xem cái video đó. Những cái nội dung mà khai thác trẻ em, tức là có hình ảnh trẻ em ở trên video đó, thì không phải là cứ có một đứa trẻ con xuất hiện 3 giây trong hình thì nó sẽ áp dụng vào cái điều khoản đó. Tuy nhiên, những nội dung mà trẻ em xuất hiện được đánh giá với một cái thời lượng là đáng kể. Ví dụ như là trong video của Khoai chẳng hạn, thì nó sẽ được đưa vào một cái xét duyệt. Xét duyệt, đúng rồi. Và cái sự xét duyệt đó, khi mà người ta thấy rằng là trong video của anh Khoai này có hình ảnh những cái đứa bé nó đang đu dây điện, thì đó nó sẽ được liệt vào dạng mà tiếng Anh người ta gọi là children committing dangerous acts. Đúng rồi. Tức là trẻ em làm những điều nguy hiểm. Đó, bởi vậy cho nên là người ta sẽ áp dụng những cái sự hạn chế nhất định vào trong cái video của Tại vì Khoai. Khoai nghĩ á, trên YouTube nó cũng sẽ có một thể loại giống như là phóng sự hoặc ký sự ghi lại những gì đã xảy ra, hoặc kể cả báo chí của mình á, mình sẽ là một người đứng ở vị trí trung lập và khách quan để ghi lại những hình ảnh cuộc sống mà nhìn thấy. Vlogger khác với lại một nhà báo. Đúng. Một nhà báo họ sẽ được đào tạo một cách bài bản về đạo đức nghề nghiệp. Có những thứ đạo đức nghề nghiệp không phải là bạn sai hay đúng là bởi vì bạn cố tình làm sai, mà bạn không có đủ kiến thức hay là không có đủ kinh nghiệm để được nói là đây bạn cần phải xin ý kiến của bố mẹ của cái đứa bé đu dây điện đó chẳng hạn. Hoặc trong bức video đó bạn quay, bạn đã xin phép tất cả những cái nơi mà phát hành là tôi được phép chiếu cái hình ảnh này chưa. Vì vậy sự thật phóng sự nó cũng phải phơi bày và nó cũng phải được sự đồng ý của tất cả những người trong phóng sự. Thông thường Khoai quay cũng như vậy. Mình quay xong mình sẽ đến xin phép. Đôi khi có những tình huống xảy ra rất bất ngờ, cái gì mình thấy mấy đứa nhỏ đang băng qua đường và xe rất đông ở từ xa và mình zoom lại mình quay. Nhưng để mà sử dụng được hình ảnh đó thì mình phải xin phép sau đó. Thường Khoai quay những cái ký sự hay phóng sự lúc nào cũng vậy. Mình có thể xin phép trước, hoặc có thể mình sẽ đến show cho người ta là mình mới vừa quay như vậy, mình có được phép dùng hay không. Đó là cái điều mà Khoai luôn luôn mong muốn, là những người mà làm nội dung mà đi quay những người mà trên đường hoặc là những người tình cờ mình nhìn thấy. Khoai có muốn tiếp tục làm những clip phóng sự về trẻ em khi không kiếm một đồng lời nào về từ những cái series đó được Nên không? Khoai có nói đó là Khoai không cần bật kiếm tiền cho clip đó, thậm chí là hãy giới hạn độ tuổi của clip đó 18-20 tuổi. Khoai chỉ cần là đó là những cái thông điệp, những cái thông điệp vì trẻ em thì hãy nên cho nó được phát triển. Trừ phi nó là một cái gì đó nó xấu cho trẻ em, hoặc là bắt trẻ em lao động, bắt trẻ em kiếm tiền, thì Khoai nghĩ nó là không nên, hoặc là nên bị giới hạn. Nhưng mà mình đang nói về thông điệp trẻ em. Giống như Khoai hay coi những cái clip của UNICEF, những cái clip của những cái tổ chức thế giới về trẻ em, họ làm nó còn thật hơn. Thậm chí Giang có đồng ý là nó còn đời hơn và nó còn khủng khiếp hơn. Và những cái nội dung đó là những nội dung thật sự rất nhân văn và dành cho người lớn. Khi mà mình đã tham gia vào một cái nền tảng nào đó thì mình phải tôn trọng cái quy định nội quy, cái luật của nền tảng đó. Nên nếu mà Khoai có làm nữa thì Khoai sẽ cân nhắc và sẽ điều chỉnh nội dung cho phù hợp với nền tảng YouTube lẫn Facebook hay là những nền tảng khác mà nó không bị vi phạm vào luật của nền tảng. Đó là điều mà nên làm. Đồng ý. Cái dự án của Giang mới là gì, Giang có thể chia sẻ được không? Mùng 8 tháng 3 vừa rồi là video của em lên sóng, video gọi là những điều mà phụ nữ chưa nói. Đây là một cái video thuộc chương trình Creators for Change, tức là người sáng tạo thay đổi. Và trong cái chương trình này là chương trình của YouTube, người ta tổ chức hàng năm để các nhà sáng tạo tham gia và sản xuất một cái nội dung mà đi theo cái hướng, đi theo cái chủ đề của năm đó. Và cái chủ đề của năm nay là Women's Empowerment và Girls Education, tức là giáo dục cho phụ nữ và nâng cao vị thế của phụ nữ. Khi mà mình nói Women's Empowerment bằng tiếng Anh, mình hiểu ra rất là nhiều các cái sắc thái nghĩa. Thế nhưng khi mà dịch cái cụm từ đó ra tiếng Việt thì ekip đã có rất là nhiều cái băn khoăn là làm sao để dịch ra được cái cụm từ Women's Empowerment cho nó đúng. Tại vì nếu mà nói rằng trao quyền cho phụ nữ, tại sao phụ nữ chúng tôi phải chờ một cái người trao quyền cho chúng tôi, mà tại sao chúng tôi không thể tự nắm quyền của mình? Đúng. Và họ có mất quyền gì đâu, vẫn là quyền của họ thôi. Đúng. Và sau khi mà suy nghĩ và rất là nhiều cân nhắc thì mọi người đã chốt lại rằng nâng cao vị thế của phụ nữ và mang lại những cái kỹ năng mới cho phụ nữ. Em nghĩ rằng có những cái điều mà phụ nữ vẫn thường nói, vẫn thường nghĩ, những cái tâm tư của mình không được nói ra. Cái này nó xuất phát từ một cái cách mà chúng ta vẫn giáo dục phụ nữ từ trước đến giờ. Người phụ nữ Việt Nam có những cái ưu điểm là rất chu đáo, rất biết nghĩ cho gia đình và rất khéo vun vén cho gia đình. Tuy nhiên, những cái
tiêu chuẩn về công dung ngôn hạnh đôi khi nó đi quá mức, đến mức cực đoan. Và khi mà nó đi đến mức cực đoan rồi, nó đẩy phụ nữ vào một cái tình thế rằng bất cứ thiệt thòi gì tôi phải chịu, tôi giữ im lặng, tại vì tôi không xứng đáng được nói. Mẹ tôi có nhiệm vụ phải phục tùng cha tôi, và cuộc đời tôi cũng sẽ như vậy. Tôi không được đi học nhiều, tại vì nếu tôi đi học nhiều, đàn ông sẽ không muốn tôi nữa. Người ta hay nói là hiện đại dần á, thì nam nữ bình đẳng á, nhưng mà người ta có một cái nghiên cứu là những người trẻ cho tới những người già, người ta hỏi những người đàn ông về tỷ lệ những người đàn ông sẵn sàng giúp phụ nữ làm việc nhà trong gia đình á, thì tỷ lệ từ những người trẻ mười mấy hai mấy tuổi cho tới những người già 50-60 tuổi nó đều như nhau. Nghĩa là qua rất nhiều năm, mấy chục năm người ta vận động vì quyền lợi của phụ nữ bình đẳng, nhưng mà nó vẫn luôn có một cái sự không có bình đẳng trong chính cái suy nghĩ. Rất dễ để có thể nói rằng các bạn nữ ơi, các bạn hãy đứng lên đi, các bạn hãy vì mình, các bạn hãy đứng lên để khẳng định vị trí của mình. Rất dễ để nói như vậy, nhưng đấy chính là lý do tại sao từ trước đến giờ nó chưa mang lại hiệu quả. Đó là tại vì rất dễ để những đứa trẻ như chúng ta một cách ích kỷ nói rằng ủa, nam hay nữ liên quan gì? Tôi này, tôi là phụ nữ, tôi có thể làm được tất cả mọi việc. Nhưng đó là đối với những người giống như Giang, tức là đã được sống trong môi trường bình đẳng, được đi học, được sống trong một cái môi trường mà mình được nghe hàng ngày như một đứa trẻ. Mình được nghe hàng ngày là con lớn lên, con sẽ làm, con sẽ sống cuộc đời của con và con sẽ làm được tất cả những cái việc mà con muốn. Nhiệm vụ của con không phải là phục tùng một người đàn ông nào đó, đó không phải là nhiệm vụ của cuộc đời con. Thế nhưng còn bao nhiêu bé gái khác ở những vùng nông thôn, ở những vùng dân tộc thiểu số, khi mà mình nhồi vào đầu một con người một cái gì đó thì người ta sẽ không bao giờ nghĩ đến cái khả năng mà cơ thể người ta có thể, tức là những cái khả năng mà người ta có thể đạt được, tức là trí thông minh, tức là thể lực, mà người ta chỉ nghĩ đến rằng mình đang ở trong cái bong bóng này và không bao giờ mình thoát ra. Cái niềm tin là cái quan trọng hơn sức mạnh rất nhiều. Khi mà mình tin vào nó thì cái thế giới của mình thành ra như vậy. Và đối với rất là nhiều người phụ nữ thì họ vẫn đang ngày đêm họ chịu đựng. Họ chịu đựng và họ không nói ra được những câu chuyện của họ. Và chỉ càng ngày càng đi nhiều, vượt ra ngoài cái điều mà mình đã nhận được rất là nhiều điều kiện rồi. Vượt ra ngoài đó, gặp những nhà sáng tạo của các nước khác, thì Giang mới thực sự hiểu rằng thực sự là có những cái người phụ nữ mà cần mình phải đưa ra tay ra cho họ, để cho họ một cái điều trợ lực, một cái liều thuốc trợ lực để họ có thể tìm cách họ thoát ra khỏi cái vị thế của họ ở thời điểm hiện tại. Chứ không chỉ có là hô khẩu hiệu là các bạn hãy vượt qua đi. Đúng rồi. Giang muốn là cái người nói lên những câu chuyện mà phụ nữ chưa nói được ra. Năm nay là năm đầu tiên mà Việt Nam mình có mặt trên bản đồ Creators for Change. Việt Nam mình có Giang ơi, có TG Declap là một kênh về giáo dục về giới tính, và 1977 Vlog. Và cái ý tưởng của tất cả mọi người đều khác nhau. Giang làm một cái form ở trên trực tuyến. Cái form đó không có lấy thông tin cá nhân, và mọi người có thể nhấn vào cái link đó và gửi cho Giang những cái câu chuyện mà họ muốn nói. Hàng trăm câu chuyện gửi về. Giang ngồi Giang đọc và Giang cảm thấy là cái thế giới của mình nó quá nhỏ bé. Đúng. Còn quá nhiều việc phải làm để giúp những người này. Tại vì mình quá may mắn. Mình có những cái điều mà nhiều khi mình không có nghĩ đến. Mình nghĩ là mặc định mình phải có cái này. Và rất nhiều người khi mà đặt mình vào những cuộc vận động vì cộng đồng đều ở trong một cái vị trí mà cái này tất nhiên phải có. Vì họ chưa có bước ra ngoài. Khi mà mình bước ra ngoài, bước vào thế giới của những người khác, những cái người mà thực sự là họ không có những cái điều mà mình nghĩ rằng một con người mặc nhiên phải có, thì cái lúc đó là cái lúc mà mình ý thức được rằng mình phải làm nhiều đến như thế nào. Và Giang lựa chọn những người đại diện cho phái nữ. Mỗi người mà xuất hiện trong video của Giang là đại diện cho một khía cạnh của phụ nữ. Có những bạn đại diện cho tình yêu đồng giới, đại diện cho người mẹ, đại diện cho người phụ nữ của sự nghiệp. Mỗi người sẽ đại diện cho cái khía cạnh của mình để cùng Giang đọc những câu chuyện đó, và cùng Giang xuất hiện như là một cái sự khẳng định rằng phụ nữ chúng ta có thể làm được. Mặc dù tất cả chúng ta đều có những câu chuyện của mình, thế nhưng mà cái tương lai của phái nữ nó sẽ thay đổi, và cùng nhau thì chúng ta sẽ làm được. Có thể sẽ mất đến nhiều thế hệ, thế nhưng mà cái con đường dài đó nó phải bắt đầu từ hôm nay. Kể cả có đến khi mà Giang chết đi rồi,
cái tình hình nó chỉ tốt lên một chút thôi cũng là quá tốt rồi. Dustin cũng đã từng là một người được phỏng vấn với vai trò là một người làm nội dung, thì mọi người hay hỏi có một cái câu khi mà bạn làm công việc này, cái điều mà khó khăn mà nó làm cho bạn cảm thấy đau đầu nhất là gì? Nó sẽ đến từ cái việc là làm sao để mình bỏ ngoài tai những cái chuyện mà những cái định kiến hoặc là những cái lời chê bai. Khi mà mình đăng một cái gì lên á, chắc chắn sẽ có người chê, người khen. Khoai hay nói với mọi người là mọi người ơi, hãy nhìn vào những cái câu chuyện tích cực và mình hãy nhìn những cái điều tích cực đó để mà mình làm tiếp. Nhưng đôi khi 100 cái tích cực mình lướt xuống, mình sẽ thấy một cái rất tiêu cực và mình đã lỡ đọc nó, hoặc là mình cố tình đọc nó, thì cái cảm xúc của mình sẽ bị chi phối bởi những cái bình luận tiêu cực như vậy. Khi mà mình đọc được những cái tiêu cực đó, nó sẽ ám ảnh trong đầu mình một thời gian và mình sẽ suy nghĩ làm sao để những người này họ sẽ không suy nghĩ tiêu cực nữa, hoặc là làm sao để mình khắc phục được điều đó. Giang thì có lẽ là ít cảm xúc hơn Khoai một chút xíu. Giang khá tỉnh trong những cái chuyện như vậy. Đúng là không ai muốn nhận bình luận tiêu cực cả. Nói thẳng ra là những cái bình luận tiêu cực nhiều khi nó khá là ác. Đôi khi mình đọc tiêu cực nhưng mà mình nhìn ra được cái lời góp ý tích cực trong đó, mình phải cải thiện chỗ này chỗ kia. Nhưng có những bình luận nó tiêu cực một cách là mình không nhìn ra được một cái sự tích cực nào để mà mình cố Không có gắng tính xây dựng. Cũng không sao, vì Giang học được mình cần phải đào sâu vào cái bình luận đó, đào sâu hơn những cái lời mà họ nói. Tức là những con người ấy, khi mà họ sống ở trong thành phố hoặc là khi mà họ sống ở trong một cái guồng cuộc sống ấy, người ta có những cái tổn thương của người ta. Người ta có những cái hạn chế và những cái sự tự ti nhất định của người ta. Và khi mà cái lòng của họ bị tổn thương ấy, và có rất là nhiều con người bị chèn ép ở ngoài xã hội, người ta không bao giờ cất được tiếng nói. Người ta chỉ có thể lên trên mạng và viết nó vào những cái dòng typing. Trong cuộc đời người ta chịu đựng, người ta kìm nén cho đến cái lúc mà người ta về nhà và người ta ngồi trước một cái máy và người ta có thể có một cái chỗ xả ra. Tức là người ta xả cái lòng của người ta ra, chứ người ta không phải là thực sự có ý tấn công Khoai. Giang cảm thấy là như vậy. Giang nói là lý thuyết, còn bây giờ chúng mình sẽ nói đến khía cạnh thực hành. Làm sao thực hành, nhìn vào thì vẫn buồn thôi, nhưng mà mình biết là mình nói như vậy để cố tình mình an ủi bản thân mình để mình đừng buồn nữa. Thực hành thì chỉ cần đọc 1000 cái comment chửi một ngày, Chay mỗi ngày trong 1 năm là sẽ cảm thấy cứng cáp. Như dân gian nói nôm na là mình quen đi, mình nhờn đi. Thế nhưng mà thực sự khi mà mình hiểu về nó thì cái tâm lý, cái cảm xúc của mình nó được rèn luyện mỗi ngày. Nó được rèn luyện và mình làm một cái điều gì đó đủ lâu để mình cứng cáp và mình vượt qua được những cái khó khăn của cái việc đó. Khi mà Khoai nhận ra được là Khoai đang giúp bao nhiêu người khác thì những cái đó nó sẽ chọi lại được những cái điều mà người ta tấn công Khoai. Có rất nhiều cái bình luận tốt và chính những cái bình luận tích cực đóng góp đó của mọi người sẽ giúp mình có động lực để mình làm tiếp công việc của mình tốt hơn. Cảm xúc như Khoai thì dễ bị tác động, thế nhưng lý trí quá rất khó tìm chất liệu cho tác phẩm. Giang có bị khó tìm chất liệu không? Giang khó tìm chất liệu vì Giang lý trí quá. Đó. Nhiều khi lý trí quá. Đấy khi là mà cái khó mà Dustin muốn hỏi đó. mọi người thấy rằng những ca sĩ này, những nhà thơ này, viết thơ hay, làm phim hay, những người mà hát hay ấy, thường là có những cuộc tình vô cùng sóng gió và có những cái cuộc đời rất là ngặt nghèo, éo le. Là bởi vì họ có cái chất liệu cho những cái câu chữ của họ. Đây là một cô gái viên mãn, cuộc sống yên bình, tâm lại còn vững nữa. Thì lấy cái gì đây để mà gọi là... Nhưng nếu mà có một ngày nào đó mà tự nhiên cảm xúc của mình nó dâng trào lên, mình có những cái cảm xúc đau đớn hoặc là buồn vu vơ hoặc là như thế nào đó, có những cái ngày như vậy tự nhiên cái cảm xúc nó dâng lên thì mình phải sử dụng cái thời gian đấy, thức đêm thức hôm để mình ghi xuống hết mình làm tất cả mọi thứ. Mình ghi ý tưởng, mình ghi kịch bản, tất cả mọi thứ mà mình có thể chút hết vào, tại vì mình để dành cho những cái lúc mà mình không thấy buồn. Chúng ta sẽ làm một cái trò chơi để mà xáo trộn cái không gian này lên. Trò chơi này được gọi là thú thật, và hình phạt là gì? Thay vì chúng ta có nước thường, nước thánh thì chúng ta sẽ không dùng nước thường, nước thánh, mà chúng ta sẽ dùng bánh su thường và bánh su thánh. Bánh su thánh là có gì trong đó? Chúng ta sẽ cùng được biết ngay bây giờ. Khoai lang thang hãy nhìn vào camera và nói là tôi, Khoai lang thang, chấp nhận luật chơi này.
Tôi Khoai Lang Thang chấp nhận luật chơi này. Nào còn Giang ơi. Tôi, Giang ơi, hầu như là chấp nhận cuộc chơi này. Anh ơi, câu này trong hợp đồng là không hợp lệ. Ừ, không hợp lệ. Hầu như không Không rõ có chuyện ràng. hầu như trong hợp đồng hay là cam kết em. Tôi chấp nhận luật chơi dù luật chơi có nhiều thứ không được chắc chắn. Chắc chắn tất cả những thứ này đều là đồ ăn, ăn Ok. được. Nếu không ăn được thì mình có thể nhả ra trong cái show này. Chính cái show đó làm cho người ta bị hoang mang đó. Ok. Rồi cái gần Giang hơn đi. Khoai Lang Thang là một người ham ăn và có thể ăn rất nhiều một bữa. Dustin nghĩ là có. Sẽ đơn giản có gì? Em tin điều này là sự thật. Tại sao mình lại đưa ra một cái câu dễ như vậy? Như vậy là kết quả là gì? Câu này là thật hay là xạo? Là thật. Như vậy là em thua. Và chúng ta mỗi người chọn cho Khoai một cái bánh. Chúng mình bắt đầu với cái hàng trên. Theo cùng chiều mà Giang với Khoai đang nhìn cái hàng trên thứ ba kể từ trái sang. Trái sang. Cái đó mập Giang nghi lắm. Giang nghi có cái gì trong đó lắm. Gọi như vậy nào, ok. Nó màu tím vậy anh. Cái đấy có vẻ nhiều nhân lắm. Ăn đi, 1, 2, 3, không được hửi. 1, 2, 3, bỏ vô miệng. Nó là mù tạt. Sao Em hả? thích mùi này. Tới anh chọn. Không, rất là nồng thật. Nếu mà cái này Giang ăn thì Giang sẽ... nó sẽ lên mũi. Em vẫn còn ổn mà. Ổn không? Ok, anh sẽ chọn cái ở hàng dưới, cái thứ hai từ bên kia đến qua. Đúng rồi. Trông mập quá vậy á. Không biết. Anh không biết một cái gì trong đó hết. Chết rồi, cảm thấy cái cuộc chơi này nó không phải là một cái cuộc chơi công bằng. Tại vì em là người không ăn được rất nhiều thứ. Một cái người mà ăn được Khoai nhiều là như một thế người này. rất là ăn mù Trời tạt rất ơi, là em nhiều có á. thể ngửi đến mùi mù tạt từ chỗ này. Giang có hiểu không? Khoai Tang tưởng tượng là nguyên cái này là 1/3 tiếp mù tạt bỏ vào đây luôn á. Giang cảm thấy cái số phận của Giang nó không được tốt. Chảy nước mắt rồi. Không à, mình sẽ cố gắng can địa đảm. Cái này đúng không Cái anh? thứ hai. Ừ. Cái này cũng mập lù à. 1, 2, 3. Chết rồi, đúng rồi. Mà nhìn cái màu nó cũng là cái màu đấy luôn. Cái này không phải. Cái là gì? Bánh thường. Bánh thường. Bánh thường chứ không phải bánh thánh. Chúc mừng em. Câu nói xạo của em là hiện tại thì Khoai thường xuyên nấu ăn mỗi ngày chứ không có đi ra ngoài ăn. Nhưng mà công việc bận rộn và bản thân đang ở một mình đó. Cho nên cái thời gian mà để tự nấu ăn và tự ăn nó cũng ít. Tại vì cơ bản anh ở một mình mà cô độc. Anh mà nấu ăn xong mà anh ngồi ăn á, đôi khi nó còn buồn hơn là đi ra tiệm ăn cho nhanh. Nhưng mà thi thoảng thì vẫn thích mời bạn bè về nấu ăn, hoặc là về quê thì vẫn thích nấu ăn. Em à, mời em Giang. Hồi nãy Giang chọn gần Khoai đúng không? Bây giờ Khoai cũng sẽ chọn gần Khoai. Ok. Rồi, hãy đặt cái đó lên đi. Giang đã được gặp thần tượng lớn nhất cuộc đời mình. Người đó là giới tính gì? Câu này rất bình thường luôn á. Giới tính của người này là giới tính nam. Người đó có bao giờ đến Việt Nam chưa? Đã từng đến Việt Nam. Có trời mới biết là Than Giang thần tượng ai. Nhưng Em cái chuyện mà chọn Giang là có. đã suy nghĩ là không, là xạo. Câu trả lời là sự thật. Giang đã gặp được thần tượng lớn nhất của cuộc đời mình. Khoai đoán là Obama. Không, xin lỗi Khoai, đấy là không phải là thần tượng lớn nhất. Vậy em may mắn của quá anh Giang. ơi. Cái câu này là chỉ có 50-50 thôi chứ không thể nào biết được. Không có một cái clue gì hết. Nhưng mà để em giải thích tại sao cái câu này lại là sự thật. Đam mê thần tượng khi mà mình còn nhỏ ấy. Chứ còn đến cái tuổi này rồi thì rất là khó để có thể nói rằng mình thần tượng một ai đó. Thì trên cuộc đời này chỉ có Jesse McCartney thôi. Fan girl. Ca sĩ. Kiểu rất là cô fan girl. Tất cả các poster hoa học trò, tất cả báo mà có Jesse McCartney là ngày xưa Giang đều có hết. Anh ấy post ở trên Facebook rằng anh ấy sẽ đến Philippines. Thế là Giang mới thấy Jesse McCartney đến Philippines. Ôi gần mình quá, mình phải đi Philippines ngay lập tức và mình phải mua vé ngay. Tại vì vé sẽ hết. Mình cần phải mua cái vé mà nó gần mình nhất, nó gần sân khấu nhất. Bao nhiêu tiền mình cũng chịu hết. Thế là Giang mới phi lên mạng
mua được chiếc vé gần nhất sân khấu là cũng đã rớt ở cái hàng 15 rồi. Thế nhưng mà phải mua ngay lập tức. Tại vì cái lúc đó nếu mà mình không mua ngay cái lúc đó thì hàng 15 nó cũng hết thì sao. Thế là mình ngồi xa nữa, thế là mua ngay. Vé đi Philippines mua ngay, khách sạn book ngay lập tức, tất cả mọi thứ book ngay lập tức. 2 ngày hôm sau anh nói Việt Nam, anh tới đây. Nhưng nếu mua vé ở Việt Nam thì lại còn được mua một cái vé gọi là backstage pass, tức là được gặp anh ấy và chụp ảnh với anh ấy ở sau cái giờ. Còn ở Philippines thì không có cái tiêu chuẩn đó. Vậy là mình đã suy nghĩ hay là hủy chuyến Philippines để ở lại Việt Nam đi concert. Thế nhưng mà đã lỡ rủ thêm một đống người nữa, bởi vậy cho nên là không thể làm như vậy được. Cái ngày mà anh ấy bay về Việt Nam, Giang đành ngậm ngùi sang Philippines chờ đợi đến ngày được đứng nhìn anh ấy từ hàng 15 xa xôi. Vậy mà nói chứ dạo này phòng cái gì cũng bình tĩnh. Tĩnh lặng. Cái tâm em không có gì làm cho em có thể xáo động được. Không, vì đây là cái ngày mà bị xáo động á anh. Nãy Giang kia có ghi chép lại. Có ghi chép lại không? Thật là khó để ghi chép. Thế nhưng mà rất lâu rồi Giang chưa có một cái cảm giác như vậy. Khi mà mình là một người phụ nữ trưởng thành ấy, không thể nào mà mình có một cái cảm giác như vậy cho đến khi mà mình được hồi tưởng lại những cái ngày mà mình còn 14, 13, 14 tuổi ấy. Mình hồi tưởng lại cái ngày đó, khi mà mình nghe cái người đó hát ở trên sân khấu ấy, là mình giống như là mình trở lại cái tuổi 14, mình đang ngồi ở trong cái phòng của mình ở Hà Nội, nghe cái đĩa, nghe 1.000, 1 tỷ lần mình thuộc cái bài hát đó từng câu từng chữ một. Xong mình nghe nhưng mà cái người đó ở trước mặt mình, nghe nó sặc mùi fan girl. Thế nhưng mà đó là một cái cảm giác rất đặc biệt và không có một cái cảm giác nào giống như vậy hết. Anh nghĩ là em nên làm một cái series về những fan girl mà em là leader. Nó mới đưa được một cái góc khác của Giang ơi không lý trí nữa, mà sẽ kiểu có không? Có chứ. Chắc sẽ có thôi. Đặc biệt là cái lúc mà nghe cái bài mà em thích nhất á, là em ngồi em khóc, anh biết không? Nó lạ lắm. Để mà diễn tả lại, không bao giờ diễn tả được cái cảm giác đó. Đây, em chọn cái á. Bây giờ chúng mình hãy chọn đi khoan. Cái mập nó không còn là cái lý do để chọn đâu Giang ơi. Giang nghĩ rằng cái bánh thánh, xác suất cao cái bánh thánh nó ở cạnh một cái bánh thật nó sẽ cao hơn là 2 cái bánh thánh ở cạnh nhau. Phải đặt mình vào tâm lý của cái đứa xếp bánh. Và Giang nghĩ là thôi Giang chọn cái ngoài cùng này đi. Không hề biết nó như thế nào luôn. Thề với các bạn, biên tập là nói với biên tập là em cứ làm nha, surprise anh nha. Yêu hỏi qua với đây. Coi như là chưa nhìn thấy gì. Ôi Ê, ăn Giang, anh phải nhai trong vòng bao nhiêu giây em mới được nhảy ra. muốn biết mùi gì không? Mua gì thôi. Mắm tôm. Lần đầu tiên ăn mắm tôm mà nó mặn như vậy luôn á. 6 cái bánh thánh, trừ đi 2 cái bây giờ còn 4 cái. Tức là cái số bánh thường nó còn nhiều hơn số bánh thánh. Trả thù. Câu nói dối của Giang là Giang đã từng vẽ tranh đem bán. Cái này cũng thật sự rất khó để đoán. Khó. Hai bạn chọn coi là trái hay phải. Chọn đại cái bên trái đi. Bên này nha, bên này là bên phải của Dustin ha. Dustin chưa bao giờ xăm mình. Trời ơi. Tất nhiên là mình không thể dạch quần áo nhau ra coi được rồi đúng không? Của chúng mình có thể yêu cầu mà. À không, đây là dùng quyền interrogation là thẩm vấn. Nhưng mà mẹ anh có khó tính không? Mẹ anh cũng là một người có sự khó tính như bao người mẹ khác. Bao nhiêu lâu rồi anh chưa gặp mẹ? Từ hồi Tết tới giờ, Tết ta. Tết ta anh về bao lâu? Anh về 2-3 đêm ăn tối và spend cái gì ta? Giao thừa. Một năm anh về mấy lần? Khó mà đếm. Nhưng mà nhà ba mẹ anh ở đâu đã? Quận 10. À vậy gần. Nghe nãy giờ Ủa, tưởng chuyện là xăm anh mình đi có dốt. liên quan đến cái chuyện nhà gần hay nhà xa không vậy? Tưởng là ở một tỉnh khác thì mình sẽ có thể điều tra được là cái thời lượng Nhưng mà mà Giang người để ta ý là ở hôm nhà nay mỗi năm. anh mặc đồ rất kín. Mặc đồ rất kín không liên quan. Bây giờ em hỏi anh nói thật đi, ở nhà anh mặc quần đùi áo mayo hay là mặc áo phông và quần lửng đến đầu gối? Anh không ở nhà ba mẹ. Ở nhà ba mẹ là anh mặc đồ bình thường đi về. Tại vì anh không có thay đồ ở đó, anh không ngủ ở đó và là anh đến đó ăn rồi đi về. Nhưng mà cái này rất khó để hỏi Giang ơi, vì vấn đề nằm ở chỗ là anh có thể xăm một chỗ rất kín mà về nhà mẹ anh cũng Hết không giờ. biết. Nên sẽ hãy dùng cảm tính để đoán thôi, coi tin là đúng. Giang nghĩ là đúng. Hoặc là hai đứa em ăn, hoặc là anh Dustin ăn.
Ok, anh ăn. Anh ăn 2 cái đúng không? Đúng rồi. Bây giờ làm sao để chúng mình trừ được thêm 2 cái nữa ra khỏi cái danh sách bánh thánh? Cái vị rất Tôi nghĩ là mình nên chọn 2 cái gần nhau thì xác suất một trong 2 cái có cũng sẽ cỡ nào cũng sẽ có một cái có. Thực ra ở đây nhá, ở phía bên tay trái này đã trừ mất 2 cái bánh thánh rồi, thế cho nên là xác suất mà 4 cái còn lại nó nằm ở bên này nó sẽ cao hơn là 2 cái bên trái. hẻo quá hẻo. Bởi vậy cho nên Giang sẽ chọn một cái ở bên này trước. Nếu mà mình nhắm vào 2 cái ở bên này, dễ cái xác suất nó nằm ở bên này Rồi hơn. vậy Khoa sẽ chọn một cái gần Giang chọn. Số mấy? Khoa chọn cái ngoài cùng. Tàn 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 tàn. Bánh thường. Thì Giang chọn cái gần đi. Cái Đó. đó. Cái này đi, Cái đó ha. cái này. Thay đổi không? Không. Ok. 5 giây mới nhảy nha. Bánh thường. Chết rồi. Giang rồi. Suy nghĩ cho lắm vào, lý trí lắm. Nếu mà mình nhắm vào 2 cái ở bên này, dễ cái xác suất nó nằm ở bên này. Xác suất lắm. Cuối cùng ăn cho hết. Câu trả lời kia của Dustin á là cái câu mà xạo á, là Dustin đã từng ra quần khi đang dẫn chương trình. Vậy giờ anh được cũng cái gần Giang luôn. Cái này. Mở lên. Khoa rất ghét ăn trái cây và rau. Thức ăn yêu thích của Khoa là gì? Khoa sẽ tiết lộ luôn, mấy yêu thích của Khoa là thịt vịt kho gừng của mẹ. Hồi nãy giờ thì anh thấy là Khoai không có ăn một cái miếng salad nào hết, cũng không có ăn một cái miếng dưa chuột nào. Giang hết. tin điều này là đúng, chốt luôn, khỏi Chính nói xác. nhiều. Nên là anh cũng tin là đúng. Là sai. Là sai. Ôi, chúng ta chết Mọi người rồi. có thể kiểm chứng ở rất nhiều vlog của Khoa nói cái điều này rất nhiều. Khoa rất thích ăn trái cây, Khoa rất thích ăn rau. Hồi nhỏ thì ghét nhưng mà lớn lên rất thích. Bây giờ Dustin ăn trước đi, để phải tin cái này là cái ảnh thánh. Anh rất là háo hức. Rồi thấy tím tím rồi đó. Mình tin là mình đã là dính chữ nữa rồi. Chỉ có mắm tôm nó mới sùi bọt ra như vậy thôi. 5 giây mới Nhưng đến mình cả cảm thấy nha. cuộc đời mình nó được set up sẵn là một cái Lúc chết nãy thì rồi. nói người chơi mạnh mồm lắm, Thôi không ăn được luôn nhìn, là mình cùng phải ăn ăn một luôn. lúc để mình lấy được cảm xúc cả hai. Khoa sẽ chọn cho Giang cái này. Không được. 1, 2, 3 là 1, 2, 3. Bánh đường, yeah! Bánh thánh. Yeah! Mù tạt. Ta nói ở hiền gặp lành anh biết không? Cái câu mà thật là Khoa là đầu bếp nấu ăn cho cả nhà từ lúc học cấp 2. Tại vì hồi xưa là nhà em là làm vườn làm nông á. Thì mẹ hay ra vườn làm tới tối mới về. Mình đi học về thì 5 giờ chiều, 6 giờ mình về thì mình phải nấu ăn. Anh cái đó anh tin là tại vì anh thấy em có vẻ tháo vát trong chuyện nấu ăn và ăn uống. Em có niềm đam mê về thực phẩm. Coi như là hên là anh không bắt ngay câu đó. Khoa chọn đi. Em lại chọn gần em. Ok. Giang đã từng gặp Rồi xong Giang rồi, Giang ơi. Rồi xong. Ủa mình tự ghi những câu này mà mình còn không nhớ để mà mình tiết lộ. Và Giang đã đăng hình này lên rất nhiều kênh. Giang hiểu không? Giang đã đưa một câu quá dễ kiểm chứng. Giang đã từng gặp tổng thống là đúng thật. Và Giang đã đăng cái hình đó lên. Và Giang đã nhận ra sai lầm của Giang rồi. Thế nhưng bây giờ đã quá muộn. Quân tử đã nói giữ lời. Và nếu bây giờ mà Giang ăn được 2 cái bánh thường trong con số này mà Giang nghĩ cái xác suất sẽ rất thấp. Nếu như vậy thì Giang là một người vô cùng may mắn. Thế nhưng Giang tin vào ma thuật. Giang tin vào những điều kỳ diệu. Nào bây giờ 2 tay 2 bánh. Hai cái này, ui dồi ôi, cái này mập lắm. Giang ơi, mập không có nghĩa là nó sẽ là ấy đâu. Không có nghĩa mập ốm. Đừng kỳ thị cái cân nặng của cái bánh. Nhưng nếu nó mập chứng tỏ nếu mà nó là bánh thánh thì cái lượng thánh ở trong nó sẽ rất nhiều. Những điều em nói nãy giờ đều chứng tỏ ngược lại. Ôi sao may mắn vậy? Mù tạt. Đó là cái gì vậy? Mù tạt.
Đúng là mù tạt ban đầu ăn vô thấy rất ngon á, nhưng mà để lâu thì mới cũng Cho xin có đó. Nhẹ nhàng đúng không? Vẫn hòa bình, nhẹ nhàng, vui tươi. Có bao giờ em đi ăn sashimi không? Nhưng mà nó là sashimi anh, với lại Nhưng ít em thôi. không ăn mù tạt. Em không ăn mù tạt bao giờ hết. Em chỉ chấm xì dầu thôi. Ok, anh nghĩ cái sau sẽ là cái thường. Chưa chắc đâu anh. Giờ anh hy vọng nó là món Anh hy vọng là mắm tôm. Anh nhớ nhá. Bột mắm Ở tôm trong những kép cuộc lắm chơi mà như sao? này mình không nên gây những hiểm khích với người chơi khác. Anh biết tại sao không? Tại sao? Vì cuộc chơi chưa kết thúc. đúng rồi. Anh hy vọng nó là bánh thường. Ok. Ok. Nó bánh thường. Yeah. Vẫn còn một bánh Vậy là thường chúng mà. ta còn tới 2 cái bánh thanh. Oh my god. Ôi dồi ôi, toát cả mồ hôi vì cái mù tạt này. Giang đã từng thắng giải nhất một cuộc thi hát. Hoài chọn đi. Gần Giang. Dustin chưa bao giờ khóc khi xem phim. Ông toàn nói mấy cái mà kiểu cảm xúc cá nhân trong sâu thẳm. Nhiều khi ông khóc ông có thể nói không mà. Đúng. Không, cái này có người có những người có thể kiểm chứng được nếu mà Vậy là Có những người có thể kiểm chứng nhưng mà cái người đó không ở đây. Và kể cả người À, ta đúng rồi, có đâu phải xem lúc nào chương người ta trình. cũng xem với anh đâu. Kể cả người ta có xem chương trình, người ta bảo Dustin nói dối nhé. Thôi kệ, Thì cứ hai đoán người đi. còn lại đã phải ăn những cái bánh này rồi. Liệt kê ra 5 phim chiếu rạp anh thích nhất. Thương 30 mẹ giây con rồi. đi, Mắt Biếc, Joker, Parasite, Okja. Không biết có chiếu về rạp Việt Nam không, cái đó lại coi trên Netflix. Vì với một người xem phim nhiều như anh thì em nghĩ là anh sẽ từng khóc. Có thể là khóc Em trong đồng ý với lòng. Khoai. Đây không phải là sự thật. Anh ơi sao anh? Ăn hai cái bánh đi. Nghĩ gì? Xem Mắt Biếc. Xem cái gì? Toàn phim tình cảm tâm lý. Joker mong khóc. Còn có Ở cả Joker tôi không hề khóc. Nói chung là những cái phim đó là không phải là những phim làm cho Dustin khóc. nhưng sẽ có những phim nào đó đã từng cảm Đúng. động chảy nước mắt. Và rất nhiều. Đấy, và bây giờ cũng sẽ ăn mù tạt và chảy nước mắt đây. Bây giờ làm sao để mình dồn ông vào ăn hai cái bánh thánh? Dễ sợ. Bây giờ mình quyết định là ăn hai cái này phải không? Ừ. Mời anh. Cái này là mắm tôm đấy. Bánh thường. Chết rồi, vậy là cái người cuối cùng sẽ Mà dính. hy vọng là đừng mắm tôm lên má ơi. Ờ, 5 giây mới được nhả. Đạt. Hello, darkness, my Phải chảy nước mắt mà. Ôi. Giữ lại. Cố lên. Cái mù tạt mà càng giữ thì càng đau khổ Giang ơi. Còn Ok. cái cuối là phải chơi luôn. Sở thích vô cùng lớn của Khoa là hát karaoke. Đau đầu nhỉ? Đây là trách nhiệm của anh. Anh cần phải là người hiểu về khách mời hơn. Anh cùng giống như em y chang vậy thôi. Khách mời thì cũng phải là người thân hay bạn thân, cho nên là cũng có nhất giới hạn tìm hiểu nhất định. Anh không thể nào chui xuống dưới giường khổ khoai mỗi đêm để hỏi là em có vô cùng thích karaoke hay không. Không cần phải chui xuống dưới giường để biết là một người thích karaoke. Thường là nếu mà một người thích hát karaoke thì người ta sẽ thể hiện ra những cái nội dung mà người ta làm ở một cái điểm Thì nào cái đó em cũng có thể trả lời được, chứ cần gì phải là host như anh hay là chương trình của anh. Nhưng host là cái người tìm hiểu về khách mời nhiều hơn là giữa các khách mời tìm hiểu nhau. Với một cái sự tìm hiểu sơ sài của anh về em á, thì em là một người đã ra 2 sản phẩm âm nhạc. Và cái chuyện hát karaoke nó có thể dẫn đến từ đó. Đúng. Đúng Đúng. không? Rồi anh đoán đi. Anh nghĩ là Khoai thích hát karaoke nhưng mà không đến nỗi vô cùng lớn. Vô cùng lớn như Khoai định nghĩa là phải dành nhiều thời gian. Giang nghĩ câu này là sai. Ôi dồi ôi, ăn mù tạt khản giọng quá. Thì đó, Em cũng bị khàn giọng nãy giờ luôn. Giang phải làm mọi giá để chiếc bánh kia không thuộc về Giang. thì đấy, anh cũng nghĩ cái câu này là sai từ đầu đấy. Khoa là một người vô cùng thích hát karaoke. Vậy câu này đúng hay sai? Là đúng. Làm sao chia cái bánh này ra làm Anh hai? thấy không? Anh thấy bây giờ khái niệm bị đánh cháo. Hồi học đại học 9 giờ sáng đã đứng trước cửa tiệm karaoke nguyên nhóm bạn để chờ người ta mở cửa vô hát. 9 giờ sáng. Tiệm karaoke 10 giờ mới mở cửa mà 9 giờ đã đứng. Nhưng đó là thời nào?
thời sinh viên, nhưng mà bây giờ cái niềm đam mê nó vẫn còn, chỉ có điều là mình không còn nhiều thời gian để dành cho nó thôi. Lật cái kia lên Rồi nào. mình xét tiếp câu chuyện này. Khoa là một người thích đám đông. Khoai đâu thích đám đông đâu, anh Đúng nghĩ vậy. rồi. Bởi vì chúng ta không thể cắt cái bánh thánh ra được, nó sẽ thành một cái bãi mìn. Cho nên chúng ta sẽ thêm một cái bánh thánh nữa, là hai Chúng cái ta bánh thêm thánh. một cái bánh thường nữa. Thì trong đây sẽ có một thường một thánh để đảm bảo số lượng của bánh thánh vẫn như cũ. Nhưng mà Khoa sẽ chọn một trong hai cái, đó là cho ai đó, cái còn lại cho người kia. Khoa sẽ chọn cho... Thôi bây giờ đi, bên trái bên phải, bên trái là Giang, bên phải là Rusty. Ok. Vô. Quất đi em. Anh trước đi. Không, mình cùng lúc. Cùng lúc nào? Thì không ai biết được cái nào là cái nào hết. 1 2 3. Ghê quá. Món tôm hả? Hai cái món tôm trong cuộc đời rồi. Có hai cái món tôm mà anh đã ăn hết rồi. Anh ghét cái trò này quá. Tính ra là hôm nay Khoa cũng chiến thắng được 2 lần. Lần đầu tiên anh chơi á. Làm ban tổ chức, làm nhà cái. Thắng thôi không thấy nói gì đâu. Thua một cái là thấy ghét cái trò này ngay. Tại sao vậy? Không, nhưng mà anh thích khi được chơi với hai bạn. Anh thích như vậy á. Nhưng mà anh thích một trò game khi mà người chơi của anh bị đau Không. khổ hơn là anh bị đau khổ đúng không? Anh thích luôn tất cả mọi thứ, gồm cả việc có thể là người chơi bị đau khổ, có thể là anh bị đau khổ. Không, anh Vậy mới nói ghét mà. anh nói vui thôi. Anh rất vui, anh rất thích trò chơi này. Dustin ăn 4 cái bánh thánh. Hình như vậy á. Hình như vậy á. Ta nói Bây giờ thì Dustin sẽ không thể nói được nữa, mà Dustin sẽ gửi lại lời cho mây gió. Dustin sẽ nhờ một người khác dùng tiếng đàn và dùng lời ca để nói thay cho Dustin, vì Dustin á khẩu rồi. Giới thiệu mọi người là Trần Duy Khang của nhóm Chillies. Chào Duy Khang của The Dạ. Chillies. Chào anh chị. Đây là Khoai Lang Thang và Giang ơi. Thì Dustin rất là cảm ơn Duy Khang đã nhận lời đến tham gia Boss Stories, và đặc biệt là Duy Khang sẽ đem đến 2 ca khúc ở trong phần bar live này. Bài hát đầu tiên mà em muốn gửi cho mọi người là một trong 2 bài hát mà mang signature của em trong thời gian vừa qua. Đây là một bài hát nói về một chuyện tình khá là buồn. Bài hát có tựa đề là Mascara. Câu tạm biệt em nói trên môi, anh biết đây là đêm cuối bên nhau mà thôi. Nhìn lại từng khoảnh khắc, từng tồn tại, ta từng khờ dại. Mắt em nhòa đi mascara, em trách anh không đi đến nơi gọi là nhà. Dù vạn nghề cũng chẳng để lại gì, tim mình thầm thì. Mình còn lại gì ngoài cuộc gọi 2 giờ đêm? Mình còn lại gì ngoài ngày dường như dài thêm? Nụ cười mà ta vô tình bỏ lại trên môi em sớm mai, giờ xa quá. Mình còn lại gì ngoài ngàn lời yêu đã trao? Mình còn lại gì ngoài tình đã phai từ hôm nào? Lại một ngày trôi đi về mây ngàn, em đi cùng đêm tan mưa sương khói. Mình còn lại gì ngoài cuộc gọi 2 giờ đêm? Mình còn lại gì ngoài ngày dường như dài thêm? Nụ cười mà ta vô tình bỏ lại trên môi em sớm mai, giờ xa quá. Mình còn lại gì ngoài ngàn lời yêu đã trao? Mình còn lại gì ngoài tình đã phai từ hôm nào? Lại một ngày trôi đi về mây ngàn, em đi cùng đêm tan mưa sương khói. No,
biết đây là đêm cuối ta say mà thôi. Nhìn lại từng khoảnh khắc, từng tồn tại, ta từng khờ dại. Em rất thích mấy bài hát mà kiểu thất tình đơn phương, buồn buồn, nên em rất thích bài này. Nghe nổi da gà ha. Ok. Là một người phụ nữ đã có gia đình, Ừ. cuộc sống tình cảm tương đối nhàm chán. Hàng ngày nó đều như mọi ngày và không có cái gì gọi là đột phá, không có cái gì nó vọt lên. Khi mà nghe những cái bài hát như vậy ấy, nó có một cái phần gì đó của mình nhớ lại những cái chuyện mà đã qua, những cái thời mà mình còn cảm thấy giống như là châm chích một chút, lấp lánh một chút, những cái cảm xúc ở trong bụng mình khi mà mình yêu một ai đó mà người ta không yêu lại mình, hoặc là mình yêu một người nào đó mà mình biết rằng mình yêu cái người đó nhiều hơn là người ta yêu mình, thì những cái bài hát như vậy sẽ đưa mình lại về những cái cảm giác đó. Và đôi khi mặc dù là cuộc sống nó sẽ đưa mình vào một cái giai đoạn bình yên ấy, tức là ở trong một cái mối quan hệ ổn định, và khi mà mình sống với một cái người mà mình đã là bạn đời của mình rồi ấy, thì cảm giác nó không còn giống như là mình yêu và mình không biết là cái người này có yêu mình không, và liệu hai người có thể. Em nghĩ là anh nên cắt cái đoạn giải thích này. Thì giờ sẽ có chuyện sóng Lại gió, là Giang hồi xuân. Nghe cái bài này xong thấy hồi xuân. là sẽ có sóng gió, là sẽ Nghe mùa thấy xuân hết ghê chuyện. quá. Ông tự đốt nhà mình luôn. Còn đối với Dustin, mỗi lần nghe một bài hát nào của Duy Khang và Chillies, Dustin cứ tưởng là bài hát đó là nhạc phim không à, và cảm thấy được là mình vẽ trong đầu ra một bộ phim luôn. Đó là một cái điều khủng khiếp. Mời em bài thứ hai. Tên là Vùng Ký ức. Vùng ký ức. Và chúng ta là một trong những người đầu tiên được nghe đó. Wow. Trên phim đàn em bỏ lại ngày tháng bạc màu, em bỏ lại nỗi nhớ ngày đầu, em quên một câu nói đừng đi, thêm chút đường ly đen dường như trắng dịu lại, như cung đàn đã hóa khờ dại, tranh vênh một mình giữa tay ai. Vùng ký ức xưa ta còn nhau, còn đâu em ơi, nhiều lần đã cố gắng quên đi dù cho tình mình đã vỡ đôi. Em tiếc nuối thêm làm chi, còn lại những giọt buồn trên mi, mang những thanh âm kia cùng em đi, gửi lại vùng ký ức ta trao về em. Một ngày đầy nắng, nụ cười người mỗi lúc mây tan vào đêm, một ngày người ghé thăm và ngày mai nắng như nhạt hơn, và ta thức dậy như đã lớn. Thôi giấc mơ trôi đi, em có quên đôi khi một mai. Ta lỡ hẹn ánh mặt trời trên nóc tòa nhà, quay sang nhìn như hai người lạ, đưa tay chào nhau cuối sân ga. Vùng ký ức xưa ta còn nhau, còn đâu em hỡi, nhiều lần đã cố gắng quên đi dù cho tình mình đã vỡ đôi. Em tiếc nuối thêm làm chi, còn lại những giọt buồn trên mi, mang những thanh âm kia cùng em đi, gửi lại vùng ký ức ta trao về em. Một ngày đầy nắng, nụ cười người mỗi lúc mây tan vào đêm,
Một ngày người ghé thăm và ngày mai nắng như nhạt hơn, và ta thức dậy như đã lớn. Thôi giấc mơ trôi đi và em có quên đôi khi một mai. Vùng ký ức xưa ta còn nhau, còn đâu em hỡi. Nhiều lần đã cố gắng quên đi dù cho tình mình đã vỡ đôi. Em tiếc nuối thêm làm chi, còn lại những giọt buồn trên mi. Mang những thanh âm kia cùng em đi, gửi lại vùng ký ức ta trao về em. Một ngày đầy nắng, nụ cười người mỗi lúc mây tan vào đêm. Một ngày người ghé thăm và ngày mai nắng như nhạt hơn, và ta thức dậy như đã lớn. Thôi giấc mơ trôi đi và em có quên đôi khi một mai. Wow, hay quá. Oh my god. Wow, thật là đau đớn. Nín thở luôn á. Thôi để người đàn ông đang yêu nói đi. Ủa, em có nói em yêu bao giờ không anh? Em chỉ nói là em thích chia tay, thích mấy cái buồn mà. Nhưng ý là những người đang còn Đang trong tuổi yêu đương. đúng, đang trong tuổi yêu đương, đúng. Kiểu đang cô đơn cái ngồi bật nghe một Nghe khóc luôn. Ừ. Bật mí với mọi người là bài này em với Ben có làm một cái MV. Cái này tụi em gọi là một ca khúc nhạc buồn sôi động. Đúng. Ngay những cái nốt đầu tiên mà em đánh là em thấy là bài hát này lạc quan, Dạ đúng rồi. chứ không bị bi lụy như bài Mascara. Và thế là hết cũng bi lụy. Chỉ có bài Cảm ơn và Xin lỗi là một bài lạc quan khác. Hy vọng là mọi người sẽ ủng hộ cho cái bài hát mới này, Vùng Ký ức. Em cảm ơn anh Dustin, em cảm ơn chị Giang và anh Khoai Lang Thang. Đó thật là cái lần đầu tiên mà em gặp được anh Khoai và chị Giang ở ngoài đời. Kiểu fan. Cảm ơn em. Ok, Bar Live đã kết thúc Bar Stories ngày hôm nay. Hy vọng là mọi người sẽ tiếp tục đăng ký kênh Dustin on the Go nè, kênh Khoai Lang Thang, Giang ơi và nhóm The Chillies để có thể cập nhật những cái chương trình mới nhất, những dự án mới nhất hay là những bài hát mới nhất của chúng ta. Bye bye, thank you. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go.